đây. Đi đây. Đi đây. Ủa, gì đây? À, đấy trùng tiền nè. Chắc là đi mua đồ ăn hay là đi cà phê đấy đi. Đi ở đây thì cũng được. À, bắt con này nha. Dám trộm tiền bố đi mua bim ăn hả? Hả? Trộm tiền bố đi mua bim ăn hả? Tao không xin bố mà lại trộm bố. Hả? Trộm tiền bố đấy, nào đi đây. Đi. Đi đây. Tao con không xin tiền bố mà con trộm tiền bố ăn thế. Hả? Ừ? Ừ. Ừ. Con ăn đi nha. Sao con được như thế nhá, con được xin tiền bố nhá. Để con ăn đi. Giờ con mua bim vậy, ui bim bọng hả, ngon đấy. Ừ. Ngon đi à. Nào, bố cởi mũ ra cho. Ừ. Tiền bố hả? Tiền bố đi ăn bim. Ăn đi nhé. Ừ. Đi đây trời nắng này là con đi mua là con phải đội mũ hôm nay vào nhé. Cái mũ con đâu mà con đội, con đội nón thế hả? Ừ. Đội mũ vào chứ. Đội nón hả? Con thích đội nón hả? Này con ăn đi, con lấy đi. Ừ. Ăn không? Ừ. Ăn nhiều vào nha.